Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Tiệp Đoàn DIY Handmade. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm hoa từ vỏ bọc hoa quả. Đây là vỏ bọc hoa quả màu vàng, mình đã làm thành những bông hoa như này các bạn. Nếu thấy video của mình hay, hãy tặng mình một like, chia sẻ cho mọi người cùng xem và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Và bây giờ xin mời các bạn cùng theo các bước làm hoa của mình nhé. Xin mời.
vỏ bọc hoa quá. Nếu các bạn thấy video của mình hay, hãy tặng mình một like và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Tạm biệt các bạn.